Hello everyone, welcome back to Miss Green's lesson. How's everything? I'm great too, thanks for asking. Let's start our lesson today with Unit 6, Lesson 6B, Grammar, page 106. Before we start, make sure you have with you Write 6 Student's Book, Write 6 Workbook, your notebook, pen and pencil with you. Are you ready? Let's start! In the previous lesson, you read a text about some extreme roller coasters in the world. You also practiced new vocabulary about places of entertainment. Do you have a great time? Cool! Let's take part in today's lesson and gain some new knowledge. The focus of today's lesson is practicing will, be going to, and present continuous with future meanings. First, let's review will and be going to. Look at these sentences. Những câu dưới đây đều sử dụng cấu trúc will. Vậy động từ theo sau will sẽ có dạng như thế nào? Đúng vậy, vì will là một động từ khiếm khuyết hay modal verb, cho nên động từ theo sau cũng phải luôn ở dạng động từ nguyên mẫu. Vậy chúng ta có thể rút ra công thức như sau. Ở đây chúng ta có công thức của cấu trúc will đối với câu khẳng định, câu phủ định và câu nghi vấn. Ngoài ra, các bạn nên lưu ý dạng viết tắt của will cũng như will not. Will có thể viết tắt như thế này. Và dạng phủ định của nó, tức là will not, thì có thể viết ngắn gọn thành won't. Hãy cùng chuyển sang công thức tiếp theo nhé. Từ những ví dụ trên, các bạn có thể rút ra được công thức của be going to hay không? Rất tốt! Đối với lại cấu trúc be going to, thì động từ theo sau cũng sẽ là động từ nguyên mẫu. Chúng ta cũng có công thức của câu khẳng định, phủ định và câu nghi vấn của cấu trúc be going to. We have reviewed the form of will and be going to. So, what is the difference in the use of these structures? Let's have a look at this example. The first one. I think the new factory will pollute the river. Câu này chỉ nói lên một dự đoán về tương lai theo suy nghĩ của người nói, và người nói cũng không có một lý do cụ thể nào để chứng minh cho dự đoán của mình. So, the first use of will is to make predictions about the future based on what we think. Chúng ta hãy cùng nhìn sang ví dụ tiếp theo. We don't need these lights on. I'll switch them off. Khi nói câu này, thì người nói có lên kế hoạch trước về chuyện sẽ tắt đèn hay không? Đúng vậy, đây chỉ là một quyết định tức thời, được đưa ra vào ngay thời điểm nói. Và đây cũng là công dụng thứ hai của will. To make on-the-spot decisions. Bây giờ chúng ta hãy cùng so sánh những ví dụ của cấu trúc be going to nhé. Hãy nhìn vào ví dụ đầu tiên. Khi sử dụng cấu trúc be going to, thì người nói muốn nhấn mạnh rằng đây là một kế hoạch hoặc một dự định trong tương lai. We use be going to talk about plans and intentions in the future. Và hãy cùng nhìn vào ví dụ cuối cùng. Look out, you are going to drop those boxes. Các bạn có nghĩ rằng đây là một chuyện sắp xảy ra hay không? Đúng vậy, be going to được sử dụng để đưa ra một lời dự đoán dựa trên những gì mà người nói nhìn thấy được.
và người nói cũng có cơ sở để đoán được rằng những sự việc này sắp xảy ra. Be going to is used to make predictions on what we can see. Now, let's look at the theory box to summarize our points. Chúng ta sẽ sử dụng will trong các trường hợp sau. Đầu tiên là để đưa ra những quyết định tức thời ngay tại thời điểm nói. Chúng ta cũng có thể sử dụng will để đưa ra một lời dự đoán dựa trên những gì mà chúng ta nghĩ hoặc tưởng tượng. Will có thể kết hợp với những động từ như think, believe, hope hoặc know đối với trường hợp này. Ngoài ra, will còn được sử dụng để đưa ra một lời hứa hoặc một lời đề nghị. Khác với will, những hành động trong tương lai sử dụng cấu trúc be going to thường sẽ mang tính chắc chắn hơn. Chúng ta sẽ sử dụng be going to để diễn tả những dự đoán về tương lai dựa trên những gì mà chúng ta có thể quan sát được hoặc biết được. Bên cạnh đó, be going to sẽ dùng để diễn tả một kế hoạch hoặc một dự định trong tương lai. And remember, we will use will or be going to with time expressions like tomorrow, next week, next month, next year, soon, or other future time expressions. Now, let's listen and read the conversation in this cartoon. Let's go to the amusement park tomorrow. You'll love it. Sorry, I can't. I'm going to take part in a sports competition. Kelly and Sally are coming too. Can I come? Sure. Could you tell me the form and use of the verbs in bold? Các bạn hãy nhìn vào những động từ được in đậm ở trong đoạn hội thoại này. Sau đó, hãy chỉ ra các động từ này đang được sử dụng ở dạng nào và nêu công dụng của nó nhé. Động từ đầu tiên, you'll love it, đang được sử dụng ở dạng nào? Đúng vậy, và công dụng của nó ở đây là gì? Chính xác, cấu trúc will được sử dụng trong trường hợp này để đưa ra một dự đoán dựa trên những gì mà người nói tin tưởng. Tiếp theo, I'm going to take part in a sports competition. Động từ in đậm ở đây đang được sử dụng với cấu trúc nào? Chính xác, và công dụng của nó ở đây là gì? Đúng vậy, nó dùng để diễn tả một kế hoạch trong tương lai. Và cuối cùng, Kelly and Sally are coming too. Vậy thì are coming đang được sử dụng ở thì gì? Chính xác, nó là thì present continuous. Và nó cũng mang ý nghĩa chỉ một kế hoạch trong tương lai. Okay everyone, we have reviewed will and be going to. We also knew what's the difference in the use of these structures. Now let's start doing the exercises. Let's begin today's exercises. The first exercise asks you to complete the gaps. Use will or want and the verbs in the list. Đối với bài tập này, ngoài việc lựa chọn động từ chính xác cần phải điền vào ô trống, thì các bạn cũng phải phân biệt giữa dạng khẳng định và phủ định của will, tức là will hoặc want. I will give you 2 minutes to finish this exercise. You can pause the video here. Time's up, everyone. Let's check the answers. The first gap. What is your answer? Is it will go? Very good.
The next gap. Can you tell me the answer for the second gap? Let's check. Will rise is the correct answer. The third sentence. What do you feel in the first gap of sentence 3? Your answer is will be. Is that correct? Excellent. And the second gap, what is the answer? Is won't rain correct? Very good. And the last one. Could you tell me the answer? Your answer is won't join. Let's check. Excellent. You have done a great job. Let's start the next exercise. In this second exercise, ask questions using the prompts. Bài tập này sẽ kiểm tra kiến thức của các bạn trong việc đặt câu hỏi đối với cấu trúc will. Now, could you tell me the interrogative form of will? Vậy thì các bạn có thể nhắc lại công thức câu nghi vấn của cấu trúc will hay không? Đúng vậy. Đối với lại câu nghi vấn, chúng ta sẽ đưa will ra đầu câu, sau đó là đến chủ ngữ và cuối cùng là động từ nguyên mẫu. Dựa trên những từ hoặc cụm từ dưới đây, hãy đặt câu hỏi sử dụng cấu trúc will. You should spend 2 minutes finishing this exercise. Time's up. Now, could you tell me question number 2? Very good. Question 3. What is it? Good job. How about question 4? Let's see if you're correct. Well done. Question 5. Excellent. And the last question, could you tell me the answer? Amazing! You've done a great job in forming the questions. In the second part of this exercise, answer the questions using will or want. Because these are yes-no questions, so you have to answer using short responses. Bởi vì đây là những câu hỏi về một dự đoán trong tương lai, cho nên các bạn có thể trả lời dựa trên những suy nghĩ hoặc tưởng tượng của mình. Now, let's listen and answer the question. Question 2. Will everyone speak the same language in 100 years? Very good. The next one. Will people travel in flying cars in the future? Excellent. How about the fourth one? Will robots do our housework in the future? Good job. The next one. Will people go on holiday to other planets in 50 years? Excellent. And the last question. Will students learn in virtual classrooms in the future? That's nice. You have such creative imagination.
Now there's still one more exercise to go. This is the last exercise of today's lesson. Let's find out together. What are your predictions about life in the future? Think about housing, transport, food, and lifestyle. Write sentences. Tell the class. Bài tập này sẽ yêu cầu các bạn viết ra những dự đoán về tương lai đối với những chủ đề nhà cửa, phương tiện di chuyển, thức ăn hoặc lối sống. So, what structure do we use to talk about predictions in the future that we think or imagine? Đúng vậy, đối với những dự đoán mà chúng ta suy nghĩ hoặc tưởng tượng thì chúng ta sẽ sử dụng cấu trúc will. Before you start, let's look at some suggested answers. People will live in underwater cities. There will be flying cars. People will eat 3D printed meals. People will do all their shopping online. They will have robot assistants. Now use your imagination to come up with predictions about life in the future. For each topic, you should write at least one sentence. Đối với mỗi chủ đề, các bạn nên viết ít nhất là một dự đoán. You can pause the video here and spend 2 minutes preparing ideas. Your 2 minutes start now. Time's up, everyone. Are you ready to share your predictions? Very good. Let's start with housing. So, what do you think how housing will be in the future? Very good. What about transport? Excellent. The next topic, food. How food will change in the future. Excellent. And the last one, what is your prediction about lifestyle in the future? Very good. You have such creative imagination. Alright, we have finished Unit 6, Lesson 6B, Grammar, page 106. For homework and more practice, remember to review all the language points you have learned in this lesson. Do workbook, page 55. And finally, access the EduHome at eduhome.com.vn for more practice resources. That's the end of our lesson today. Thank you for joining me. Goodbye.